Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video cũng rất là cổ được sản xuất trong thập niên 80. Đó chính là đầu Victor, model là HR7100. Thì đầu này được sản xuất vào năm 1983 các bạn, với cái thiết kế diện mạo của nó nhìn rất là đẹp ha. Những cái phím bấm của nó rất là to và nhiều màu. Đặc biệt là chúng ta thấy là cái dòng Victor cổ này là rất là chất lượng. Tại vì Victor là cha đẻ của VHS, cho nên là trong cùng khoảng thời gian thì cái hàng Victor thường sẽ chất lượng hơn những cái thương hiệu khác. Và đầu này dạng bay chuột, chúng ta nhấn cái phím eject thì là cửa băng nó sẽ nhô lên ha. Một đầu rất là cổ. Đây chính là công tắc nguồn. Thì đối với những máy Victor cổ thì công tắc nguồn nó sẽ có 3 vị trí: vị trí off, vị trí bật nguồn on và vị trí timer. Vị trí timer là vị trí mà chúng ta sẽ hẹn giờ và máy sẽ tự động ghi chương trình vào băng ha. Và máy này là dạng máy là 4 Hz và 8 giờ, tức là máy này chạy được hai tốc độ là EB và SB. Cái chế độ EB nó chạy được 8 giờ các bạn, và có trang bị là 4 động từ, tức là nó sẽ có một cặp mép dành cho chế độ SB và một cặp mép dành cho chế độ EB. Chất lượng hình ảnh sẽ rất là tốt. Thì trong giai đoạn thập niên 80 thì những cái máy nào có trang bị tính năng 4Hz này là những máy cũng khá là đắt tiền. Đây chính là công tắc dùng để chọn chế độ là TV hoặc là video. Điểm nhấn của máy đó chính là cái phần phím vận hành băng, nó rất là to và nhiều màu. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem cái quảng cáo của máy này vào năm 1983. Taping up your video is as easy as this with the HR7100 video recorder from JVC with color-coded feather touch controls, fast shuffle search, a 10-day timer, and full-function remote control. JVC's HR7100 is simply great video, and its very affordable price makes it great video value too. The HR7100, simplicity in motion from JVC. Available at 6 Points TV and Video, Video Express, and Video Trend. Đấy, trong quảng cáo chúng ta có thể thấy là họ đã thể hiện những cái màu sắc của những cái phím này rất là rõ, rất là nhiều màu và rất là to, bao gồm là nút play nè, nút stop, hai nút tua băng, nút tạm dừng màu vàng và nút ghi băng màu đỏ. Hai cái nút tua băng này, nếu mà ở chế độ play chúng ta nhấn nó thì nó sẽ là chế độ search, tức là có hình ảnh, nhưng mà hình ảnh nó sẽ bị nhiễu sọc. Đây có một cái cửa nhỏ dành cho thiết lập timer. Để hẹn giờ ghi băng, chúng ta sẽ dùng những phím này. Chúng ta sẽ cài đặt chương trình, rồi cài đặt ngày, cài đặt giờ và cài đặt phút. Thì cứ đến đúng cái khoảng thời gian đó, nếu như có cuốn băng trong máy thì nó sẽ tự động ghi chương trình vào băng. Đây chính là cái chức năng timer. Máy này rất là nhiều màu sắc nha các bạn. Đây chính là counter dùng để đếm băng. Và đối với máy này nó sử dụng counter là dạng đếm cơ khí và 4 digit. Nó không giống như máy Hitachi mà tôi giới thiệu với các bạn lần trước. Máy Hitachi thì sử dụng là đếm bằng điện tử, còn máy này vẫn sử dụng là phương pháp đếm vòng. Thì nó sẽ có hai nút, để chính là nút reset và nút memory. Nút memory này nó sẽ có tác dụng là nó sẽ tự động stop khi chúng ta tua băng về vị trí 0000. Tất nhiên là nó sẽ có sai số trong khoảng 1-2 số gì đó. Đây chính là những phím để chọn kênh. Chúng ta sẽ cắm tín hiệu anten vào những cái jack UHF và VHF sau máy, sau đó chúng ta sẽ chọn kênh. Thì máy này nó sẽ có 8 kênh. Đây chính là phần dùng để dò đài hay còn gọi là tuner. Đối với những máy được sản xuất trước năm 1980 thì đa phần là sử dụng tụ xoay có dạng hai cái núm rất là to. Còn đối với những máy trong thập niên 80 thì là họ đã cải tiến lên và sử dụng những cái biến trở rất là nhỏ gọn. Đây chính là phía sau của máy. Chúng ta thấy là phía sau của máy cũng khá là đơn giản. Nó chỉ có một vài cái jack cắm anten dành cho UHF và VHF mà thôi. Tại vì trong giai đoạn thập niên 80 thì đa phần những cái TV nó không có trang bị AV, cho nên cái giao thức giữa đầu video và TV là chủ yếu là bằng UHF và VHF mà thôi. Trong thập niên 80 thì những cái ngõ AV rất là ít sử dụng, cho nên là họ sẽ để phía trước. Chúng ta muốn lấy AV chúng ta cắm vào TV, hiện nay thì chúng ta sẽ cắm vào những cái ngõ phía trước như thế này. Tuy nhiên thì nó có khá là rườm rà. Máy này chạy được hai tốc độ cho nên là nó sẽ có công tắc này.
Đây chính là công tắc dùng để chọn tốc độ khi mà chúng ta ghi băng. Chúng ta có thể chọn là standby hay còn gọi là EB, hoặc là tốc độ tiêu chuẩn hay còn gọi là SB. Và đây chính là hai ngõ dùng để cắm remote có dây. Vào năm 1983 thì là remote không dây chưa có, remote hồng ngoại chưa có, cho nên là họ sử dụng ra remote có dây ha. Và remote này nó chỉ có một vài phím mà thôi. Đối với những model cổ thì một trong những phần rất quan trọng đó chính là cái nút dùng để chỉnh tracking. Ở cái thời gian này thì tracking là thường chúng ta sẽ chỉnh bằng tay nha, chứ chưa có chức năng là auto tracking. Đây chính là bên trong của máy, nhìn rất là vintage. Và đối với Victor thì là thiết kế rất là nhiều mặt, và tuy là nhiều mặt nhưng mà nhìn nó cũng rất là gọn các bạn. Thiết kế rất là logic. Đây chính là mặt tuner. Đây chính là tăng phô nguồn của máy, và tăng phô rất là to các bạn. Và nó có công suất là 45 VA. Đối với những máy đời cổ thì là tăng phô nó sẽ nằm ở vị trí bên tay phải của máy. Đây chính là cái hộp cầu chì nguồn, và đây chính là cầu chì cao áp, nó được bảo vệ bằng cái hộp nhựa như thế này. Nó tránh cái trường hợp mà sơ ý chúng ta chạm vào có thể gây điện giật ha. Đây chính là một trong những cái phương pháp rất là an toàn. Phía sau của máy chính là cái tấm mạch dùng để chỉnh lưu và ổn áp. Ở đây chúng ta thấy là nó có một cái tấm tản nhiệt rất to dành cho một con sò ổn áp. Rồi đây nó có hai cái tụ rất là to ha, tụ 4700 35V. Đây chính là những diode nguồn chịu được dòng điện rất là cao, và những cái tụ gốm dùng để chống nhiễu. Phía bên trái đó chính là tấm mạch dùng để điều khiển hệ thống, rồi điều khiển sạc vô motor. Để dễ tiếp cận vào nhàn cơ thì bây giờ tôi sẽ tháo cái hộp băng ra. Đây chính là phần hộp băng dạng bẫy chuột, và nó có cái cơ cấu là giảm tốc bằng cánh quạt. Đây chính là phần dàn cơ, dàn cơ kinh điển của Victor. Nó thường thiết kế trong những cái máy vào năm thập niên 80. Thì cái loại dàn cơ này nó chạy rất là ổn định, cho nên là đến cái thời chuyên dụng thì họ đã tận dụng cái loại dàn cơ này, thiết kế lại đúc bằng cái phần chassis này bằng nhôm, và cũng như là sử dụng hai cái motor riêu riêng biệt. Thì lúc đó nó sử dụng trong những cái máy chuyên dụng chẳng hạn như là BRS610, BRS611, S810, 811 vân vân. Còn đây chính là cái biến thể ban đầu ha, cái dạng nguyên bản ban đầu. Đây chính là hai riêu cuốn băng. Đây chính là idler, và máy này có sử dụng một motor riêu để điều khiển, chứ nó không có phải ăn khớp qua dây beo giống như là máy Hitachi lần trước. Đây chính là dây dùng để đếm vòng. Khi mà cái reel này xoay thì là cái pulley này xoay, và nó sẽ điều khiển cho cái bộ counter đếm vòng. Và đây chính là cái idler dành cho chế độ play. Đây chính là phần trống từ, và trên đây nó sẽ có 4 mép từ ha, bao gồm là một cặp mép SB và một cặp mép EB. Đối với những máy đời cổ như thế này thì lúc đó họ sử dụng là mép đơn mà thôi, cho nên nó sẽ có một cặp SB và một cặp EB riêng biệt ha. Thì đến cái thời gian sau này, những cái máy hiện đại thì họ mới tích hợp là mép đôi. Còn đối với những máy cổ này thì họ vẫn sử dụng những mép riêng biệt. Đây chính là hai càng lót đinh. Đây chính là tay cân băng. Đây chính là trục cấp stăng.
Đây chính là phần đầu từ AC, và chúng ta thấy là cái phần đầu từ audio của nó được thiết kế là rất là to và sử dụng đầu từ ferrite màu đen, giúp cho cải thiện cái đáp ứng của âm thanh mono. Đối với những máy sau này thì đa phần có hi-fi rồi, cho nên là họ không quan tâm đến phần mono, cho nên phần mono nghe rất là dở. Còn cái máy đời cổ thế này thì cái tiếng mono của nó cũng rất là tốt các bạn, đáp ứng của nó cũng khá là dày. Tấm kim loại dùng để bắt trống từ và làm rãnh trượt cho hai càng lốt đinh thì nó được thiết kế mạ rom rất là đẹp các bạn. Thiết kế mạ rom như vậy là dùng để tăng độ cứng, chống mài mòn và cũng như là tăng độ chính xác nữa. Đây chính là motor cấp xăng mà máy sử dụng là motor DC. Đối với những máy trong thập niên 80 thì đa phần là cái dàn cơ đều có sử dụng cái motor DC này rất là to, dùng để lái cái bánh trớn của cấp xăng, và nó sẽ ăn cớp qua dây beo. Và đây chính là pin roller, và pin roller này được điều khiển bằng rờ le to ở phía dưới chứ không sử dụng cam. Phía dưới đây chính là tấm mạch dùng để xử lý video và audio. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý video và audio. Về cơ bản thì là nó là một cái tấm mạch nó thuộc cái thế hệ đời cổ các bạn. Chúng ta nhìn thấy cái cấu trúc của nó khá giống với lại cấu trúc của những cái máy như là HR3300, nhưng mà linh kiện nó có một số phần cải tiến ha, nó sử dụng những con chip tiến bộ hơn ha các bạn. Và chúng ta thấy ở đây nó sử dụng chủ yếu là chip của Hitachi là nhiều ha. Ở đây có một con chip của JVC. Đây chính là phần phía dưới của dàn cơ, và đây chính là loại dàn cơ cổ ha. Nó sử dụng nhiều trong những cái máy trong thập niên 80, và loại dàn cơ này nó có cái biến thể đúc bằng nhôm dành cho hàng chuyên dụng các bạn. Đây chính là bánh trớn của cấp xăng. Đây chính là motor của cấp xăng các bạn. Đây chính là motor DC. Đối với lại hàng chuyên dụng thì ở đây họ sử dụng một cái loại động cơ không chổi than to, thì nó sẽ không có dây cora. Đây chính là dây cora của chế độ play ha các bạn. Chế độ play. Những cái dây cora này nó cũng có khả năng là giãn rồi. Đây chính là mặt dưới của trống từ, motor trống từ. Đây chính là motor reel. Và đối với hàng chuyên dụng thì nó sẽ có hai motor cho hai reel riêng biệt, còn ở đây sử dụng chung. Đây chính là cái rờ le dùng để phanh băng. Đây chính là rờ le của pin roller. Đối với lại hàng chuyên dụng thì rờ le này sẽ để mặt trên ha, còn loại dàn cơ này sẽ để mặt dưới. Hiện tại máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test xem cái lỗi đó như thế nào. Bây giờ tôi bấm tua băng nè. Tua tí nó ok nha các bạn. Các bạn thấy đối với cái loại dàn cơ loại cổ này thì khi chúng ta tua băng thì nó sẽ có một cái đoạn gia tốc ban đầu ha, giúp cho băng nó không bị đứt, rất là hay. Stop. Bây giờ là tua ngược. Đây cũng vậy, là tua ngược cũng vậy nè, ban đầu nó sẽ chậm, sau đó nó nhanh dần lên, nó sẽ có cái khoảng gia tốc. Cái đặc tính này rất là hay. Và chúng ta thấy là tua ngược này cũng chạy ok luôn. Stop. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play. Hai càng sẽ đưa lên và băng sẽ không chạy các bạn. Sau khoảng thời gian thì nó sẽ tự động unloading. Sau khi unloading xong thì máy sẽ ở trạng thái stop ha. Thì cái lỗi này chúng ta quá quen thuộc đối với những cái dòng Victor loại cổ thế này nha. Chẳng hạn như là những cái máy BRS 610, 611, 810, 811 vân vân, là cái lỗi này nó bị giãn cái dây Cora loading các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khắc phục cái lỗi này. Khắc phục rất là đơn giản.
Đây chính là cái khối lót đinh, và khối này nó sẽ có một cái motor lót đinh rất là to, và một cái bu ly và một cái bánh răng. Thì đối với hàng chuyên dụng thì là cái lốc này nó làm bằng sắt các bạn, còn đây thì làm bằng nhựa ha. Thì cái loại dàn cơ này nó hay bị lỏng cái dây Cora này nè, nó gây ra cái lỗi là bấm play thì hai càng sẽ đưa lên, sau khoảng thời gian thì nó sẽ thu về nha. Cái lỗi rất là kinh điển ở những cái loại dàn cơ này. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thay dây Cora. Đây thì các bạn, chúng ta thấy được cái lốc rồi nha. Đối với hàng chuyên dụng như là BRS811, BRS810, 610, 611 vân thì là nó sử dụng cái lốc bằng sắt ha. Còn ở đây sử dụng bằng nhựa. Cấu trúc nó cũng như vậy thôi ha. Nó cũng có cái motor, lốc đinh, bu ly và bánh răng này ha. Thì cái dây Cora nó bị giãn đó các bạn. Chúng ta sẽ thay dây mới nha. Nếu các bạn có theo dõi những cái clip tôi sửa những cái đầu chuyên dụng thì là cái công việc này nó rất là quen thuộc rồi ha. Sau khi thay dây Cora, chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra xem chế độ play nó còn bị lỗi hay không. Bây giờ tôi bấm nút play, hai càng sẽ đưa lên, và đưa lên hết hành trình thì pin sẽ áp chặt vào trục cấp stăng và reel đã xoay rồi các bạn. Bây giờ tôi bấm nút stop nè. Giờ chúng ta kiểm tra một lần nữa ha.
bấm nút play trở lại nè. Vậy lần thứ hai cũng ok ha. Pin roller đã áp chặt vào trục cấp xăng và reel đã xoay rồi. Vậy là dây Cora của chúng ta đã thay thành công. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy sau khi sửa. Bây giờ tôi bật nguồn lên, cho một cuốn băng vào. Bây giờ chúng ta sẽ thử chức năng tua. Đầu tiên là tua tiến. Khi tua chúng ta thấy là từ trạng thái băng đứng yên và nó sẽ có một cái khoảng gia tốc, tăng tốc từ từ giúp cho băng không bị đứt. Và chúng ta thấy là tốc độ tua băng cũng khá là nhanh và mạnh. Máy chạy rất êm do máy này có sử dụng động cơ reel. Nó không có thông qua dây Cora cho nên là tua rất là êm các bạn. Và counter đang đếm. Giờ tôi sẽ bấm nút stop. Bây giờ là tua ngược. Tua ngược thì cũng có một cái khoảng gia tốc luôn. Và máy này có chức năng memory cho nên là khi mà counter quay về vị trí 0000 thì nó sẽ tự động stop. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play. Hình ảnh rất là đẹp các bạn. Tại vì Victor là cha đẻ của VHS mà, cho nên là cái kỹ thuật xử lý video của Victor rất là tốt. Hình ảnh rất là sắc nét và màu sắc rất là tươi. So với những năm thập niên 80 thì hình ảnh như vậy là rất là tốt rồi. Bây giờ tôi thử bấm nút tạm dừng nè. Bấm nút tạm dừng thì hình ảnh rất là ổn định ha. Bây giờ tôi sẽ cho đi từng frame hình. Ở chế độ still từng frame hình này thì chất lượng cũng rất là tốt ha. Ở mode still này thì cấp xăng sẽ xoay từng chút một. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play trở lại nè. Bây giờ tôi sẽ thử chức năng sort có hình. Và bây giờ là sort có hình nhưng mà ở chế độ ngược ha. Chúng ta thấy là trên màn hình nó vẫn một chút sọc nhiễu nhưng mà video cũng rất là tốt ha. Do máy này có sử dụng 4 phép từ thì cái cặp mép EB nó sẽ có tác dụng làm mép từ kỹ xảo, cho nên là hình ảnh cho cái chế độ still và sort nó rất là tốt ha. Giờ chúng ta sẽ bấm nút stop và lấy băng ra. Vậy lần này tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu Victor model là HR7100. Đây là một trong những model đời cổ cũng khá là thông dụng. Máy thiết kế rất là đẹp. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một số những đầu video cổ khác hay hơn, hấp dẫn hơn. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.